Chào mừng các bạn đã quay trở lại với review 3D hay. Ở cuối tập trước, Hàn Thiên Vũ cứ tưởng sẽ hạ được Mộc Vân, nhưng quay ra thì thanh kiếm đã xuyên vào người mình khiến hắn gục ngã hoàn toàn. Sau đó Trần Nhiễm và Tinh Tử Hằng đã xuất hiện. Tinh Tử Hằng mục đích muốn lấy 5 bảo vật từ tay Mộc Vân, nhưng anh ta nhất quyết không cho và nói rằng sẽ hủy diệt cơ nghiệp của Huyền Không Sơn vì có thù không đội trời chung. Bỗng dưng một tiếng hét vang lên xung quanh. Mộc Vân, ngươi chính là người của Trung Châu Đại Lục phải không? Kẻ đó chính là Tinh Bắc. Nghe được tiếng hắn, Tinh Tử Hằng liền vỗ tay nói: ồ, đến từ Trung Châu Đại Lục. Chẳng trách ngươi không biết gì về Huyền Không Sơn. Trần Nhiễm cũng bình tĩnh mà nói: ta nói ngươi một lần cuối cùng, nếu ngươi giao ra Vạn Biến Chi Thụ, ta có thể tha cho ngươi. Tuy ngươi không thừa nhận, nhưng ta mạnh hơn ngươi, ta có thể dễ dàng lấy mạng ngươi bất cứ lúc nào. Thấy thế, Mộc Vân phẫn nộ quát: ta cũng nói lại cho ngươi biết, nhất định là Mộc Vân ta sẽ phá hủy cơ nghiệp vạn năm của Huyền Không Sơn ngươi, nhớ cho kỹ. Trần Nhiễm đáp trả: không muốn sống sao, ta cho ngươi toại nguyện. Một tiếng cười lạnh bỗng ở đâu vang lên: Trần Nhiễm, ngươi thật uy phong. Quay ra thấy một người mặc áo đen đứng bên đỉnh núi chính là Chu Tử Kiện. Song Trần Nhiễm có chút sững sờ kèm theo vẻ né tránh. Sau đó Chu Tử Kiện nói tiếp: ta sẽ không ra tay với ngươi, nhưng người kia đã khiêu khích Huyền Không Sơn ta nhất định phải hạ hắn, ngươi tránh ra. Nhưng Trần Nhiễm vẫn ngoan cố: ta sẽ không tránh, ngươi động đến hắn là khiêu khích đến uy nghiêm của Thiên Kiếm Sơn. Mộc Vân nở một nụ cười hung ác, nói: vậy thì Chu Tử Kiện, ngươi tới đi. Tuy nhiên Mộc Vân đã xoay chuyển tình thế, bay tới tiến vào quan tài và biến mất. Lúc này toàn bộ bên trong quan tài với chiều dài ngàn mét, rộng cao trăm mét trở nên tối đen như mực. Cùng lúc đó, Trần Uyên lao tới thấy cảnh Mộc Vân nhảy vào quan tài liền quát: Trần Nhiễm, ngươi đùa ta à? Huyền Yêu Nguyệt cũng xuất hiện và la lớn: ngươi làm hỏng đại sự rồi, trưởng lão Huyền Không Sơn sẽ không bỏ qua đâu. Trần Nhiên vẫn không thèm để tâm, trực tiếp bước ra ngoài, bay về phía khe hở của quan tài và đóng lại. Thấy cảnh này, Trần Uyên cùng Huyền Yêu Nguyệt sắc vô cùng ngơ ngác. Trong nháy mắt chiếc quan tài khổng lồ đã biến mất, chỉ để lại sương mù đen. Một lúc sau, ngoài núi lần lượt xuất hiện Thu Xích Yến, Tinh Tử Hằng, Phần Phiêu Tuyết. Tuy nhiên lại không có Thạch Xà, Phi Du và Tước Thải Y đâu. Lúc này, Chu Tử Kiện bắt đầu kể lại mọi chuyện xảy ra và giả vờ cười khổ. Thiên Ngọc Tử cũng đến và nói rằng: hừ, Thánh Thiên Tứ, ngươi đừng tìm phiền toái, Thiên Huyền Sơn đầy rẫy nguy cơ, ngươi chỉ có thể từ Thánh Tước môn đấu với người, không được phép động đến các thiên tài. Nếu không đủ khả năng, đừng vào núi Thiên Huyền. Thiên Ngọc Tử vốn đã khó chịu, nhưng càng khó chịu hơn khi bị Thánh Thiên Tứ nói như vậy: ngươi dám mắng ta? Thánh Thiên Tứ thấy vậy lại quát lên: chờ đã, nếu ta phát hiện Mộc Vân còn sống, ta nhất định sẽ lấy mạng ngươi ở Thiên Huyền Sơn, đòi lại công lý cho Tước Thải Y. Đến đây là hết tập 305 Vô Thượng Thần Đế. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.